Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ thực hiện một video, đó chính là video ăn thử và cảm nhận snack. Đây chính là gói snack hơn gần 100.000 các bạn ạ. Gói snack này thì mình đã giới thiệu với các bạn là mình chưa biết nó bao giờ, cho nên hôm nay mình ăn thử và cảm nhận. Hôm nay mình đội mũ là tại vì trời hôm nay rất là nắng. Mình đội mũ để cho nó tối, cho các bạn nhìn thấy rõ mặt mình đấy. Đây chính là gói snack. Và bây giờ mình sẽ thử và cảm nhận đi. Được các bạn chơi thôi. Bây giờ mình sẽ ăn thử luôn. Các bạn đợi mình một chút nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Thơm quá. Rất là thơm. Wow. Nhìn cứ tưởng là có nhân nhưng thật sự không có nhân các bạn ạ. Không có nhân. Mình sẽ ăn thử luôn nhé. Rất là ngon. Mình cảm thấy cái snack này thì hơi giống bánh quẩy. Bánh quẩy mà rắc đường á các bạn. Ăn rất là giống. Nó ngọt ngọt. Nó cũng hơi mặn mặn. Ăn rất là giòn các bạn ạ. Không biết là cái này nó chiên hay là rán nữa. Rất là giòn. Chắc là chiên. Ở đây thì là có một lớp sữa, còn ở bên trong thì là một lớp đường. Các bạn ơi, hình như lớp vỏ ở bên trong này không phải là đường. Nó vẫn chính là snack, là bột đó các bạn. Còn cái bên này là có sữa đường hay là sữa ngọt thì phải. Nhưng mà với lớp vỏ bên trong vẫn là rất là ngọt ngọt. Bạn nào biết lớp vỏ bên trong là gì thì comment bên dưới cho mình biết nhé. Các bạn ơi, mình nói thật, cái snack này chắc ăn đến ngày kia vẫn còn chưa xong, năm sau vẫn còn chưa xong. Rất là to, rất là nhiều. Con này chắc là hơn 100 cái. hoặc là hơn 200 cái, rất là nhiều và rất là nặng luôn.
nào mà ham ăn chắc là ăn hết một gói này trong một ngày hoặc là trong 1 tiếng. Nhưng mà mùi rất là thơm. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau. Nếu thích video này hãy like, subscribe và chia sẻ với bạn bè nhé. Bye bye.